Đây là một cỗ máy không thể thiếu cho sản xuất hàng loạt. Máy CNC nhiều đầu làm việc đồng thời. Với 4 đầu phay mạnh mẽ, máy có thể gia công 4 sản phẩm cùng một lúc, giúp tăng gấp 4 lần năng suất so với máy CNC thông thường. Trục chính có thể tự động co giãn để thay đổi khoảng cách giữa các đầu, mang lại sự linh hoạt tuyệt vời khi gia công các sản phẩm có kích thước khác nhau. Sau khi thay dao, máy sẽ tự động điều chỉnh khoảng cách để đảm bảo độ chính xác tuyệt đối. Thực hiện gia công phay rãnh, tạo hình khoan lỗ ngay trong cùng một lần gia công. Đây là dòng sản phẩm đặc biệt phù hợp cho các nhà máy gia công thớt gỗ, đĩa gỗ hay các sản phẩm vừa và nhỏ với số lượng lớn. Bàn làm việc lớn, hút chân không, có thể gã cùng lúc nhiều phôi. Hãy đầu tư vào giải pháp tự động hóa để tăng tốc sản xuất và tối đa hóa lợi nhuận. Liên hệ với QUČC DUY CNC để được tư vấn giải pháp tối ưu nhất.